khi chiến tranh Falkland-Malvinas nổ ra. Nếu phân tích dựa trên số liệu giấy tờ, Argentina nắm giữ ưu thế trên không cực lớn. Họ sở hữu hơn 100 máy bay từ nhiều quốc gia, bao gồm A4 Skyhawk của Mỹ, Dagger của Israel, Mirage 3 và Super Attendant của Pháp, cũng như máy bay ném bom Canberra của Anh. Các chiến đấu cơ này có thể cất cánh từ lục địa Argentina, với phạm vi tác chiến bao phủ toàn bộ quần đảo Falkland. Tại những vùng biển mà sân bay trên lục địa không vươn tới được, người Argentina còn có một tàu sân bay được trang bị máy phóng hơi nước, có thể phóng A4 và Super Attendant, sẵn sàng cung cấp hỗ trợ trên không cho tàu chiến Argentina bất cứ lúc nào. Ngoài ra, trên đảo còn có một vài sân bay dã chiến. Mặc dù độ dài đường băng không đủ để chiến đấu cơ phản lực cất cánh, nhưng có thể sử dụng cho các loại máy bay cánh quạt hạng nhẹ, điển hình như cường kích cơ Pucara do Argentina tự nghiên cứu phát triển. Đây là loại máy bay tấn công mặt đất, chống nổi dậy 2 chỗ ngồi, 2 động cơ. Tuy hiệu năng không quá xuất sắc, nhưng nó được trang bị 2 pháo, 4 súng máy, cùng 6 giá treo bên dưới có thể mang hỗn hợp rocket hoặc bom. Đối với lực lượng đổ bộ của quân Anh, chắc chắn rằng loại máy bay này cũng là một mối đe dọa không nhỏ từ trên không. Nhìn lại phía người Anh thì sao? Do phải hành quân đường dài hàng vạn dặm, lực lượng không quân duy nhất của họ chỉ là vài chiếc chiến đấu cơ Sea Harrier trên 2 tàu sân bay. Những chiếc Harrier này phải gánh vác nhiệm vụ phòng không cho toàn bộ lực lượng đặc nhiệm. Vậy trong chiến tranh Falkland, không quân Argentina rốt cuộc có ưu thế lớn đến mức nào? Họ đã làm thế nào để gây thiệt hại nặng nề cho hạm đội Anh? Và chiến đấu cơ Sea Harrier đã làm thế nào để nhất chiến thành danh? Chào mừng các bạn đến với Beam & Military, nơi sẽ dẫn dắt các bạn tìm hiểu tường tận mọi thứ về chiến tranh Falkland. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về cuộc đối đầu không quân giữa Anh và Argentina. Trong video trước, chúng ta đã nói về phần hải chiến trong chiến tranh Falkland. Anh em nào chưa xem thì có thể quay lại xem trước để bổ sung kiến thức nền nhé. Dòng thời gian của video này nối tiếp ngay sau đó, bắt đầu từ lúc người Anh tái chiếm đảo Nam Georgia, South Georgia và chuẩn bị đổ bộ lên đảo Falkland. Trước khi lực lượng mặt đất đổ bộ, việc giành quyền kiểm soát bầu trời là vô cùng quan trọng. Vì vậy, bước đầu tiên của quân Anh là phải đánh sập sân bay trên đảo, đảm bảo không máy bay nào có thể cất cánh từ đây. Để hoàn thành nhiệm vụ này, người Anh đã lôi ra một gã khổng lồ từ kho vũ khí của họ, đó là máy bay ném bom chiến lược Vulcan. Là một phần của lực lượng máy bay ném bom V-Force, V-Bomber, Vulcan từng là trụ cột trong lực lượng răn đe hạt nhân trên không của Anh thời chiến tranh lạnh. Chúng thường mang theo vũ khí hạt nhân, luôn trong trạng thái sẵn sàng tấn công Liên Xô. Loại máy bay này có bán kính chiến đấu 3.700 km, có khả năng tiếp nhiên liệu trên không và mang được tối đa 21 quả bom loại 450 kg. Để rút ngắn quãng đường làm nhiệm vụ, quân Anh đã triển khai các máy bay ném bom Vulcan tới đảo Ascension nằm giữa Đại Tây Dương. Nhưng ngay cả như vậy, tầm bay của nó vẫn không đủ để bay thẳng đến đảo Falkland mà cần phải tiếp nhiên liệu trên không nhiều lần. Lúc bấy giờ, hầu hết các máy bay tiếp dầu của Anh đều được cải biến từ máy bay ném bom cũ, có tầm bay tương đương Vulcan, do đó chính các máy bay tiếp dầu này cũng cần được tiếp nhiên liệu. Trong tình huống đó, người Anh đã chuẩn bị tổng cộng 2 chiếc Vulcan và 11 máy bay tiếp dầu. Đây sẽ là một nhiệm vụ ném bom đầy thách thức. Theo kế hoạch, tại điểm tiếp dầu đầu tiên, đội hình sẽ chia làm 2 nhóm. Một chiếc tiếp dầu cho Vulcan. Trong 10 chiếc tiếp dầu còn lại, 5 chiếc sẽ tiếp nhiên liệu cho 5 chiếc kia. Sau khi hoàn tất lần tiếp dầu đầu tiên, 6 chiếc sẽ quay trở về. Tại điểm tiếp dầu tiếp theo, quy trình vẫn lặp lại tương tự. Một chiếc tiếp dầu cho Vulcan, 4 chiếc còn lại bắt cặp tiếp dầu cho nhau. Xong xuôi, 3 chiếc quay về. Tại điểm tiếp dầu cuối cùng, 2 chiếc máy bay tiếp dầu sẽ dồn nhiên liệu sang một chiếc, sau đó chiếc cuối cùng này sẽ bơm cho Vulcan để hoàn tất lần tiếp nhiên liệu thứ 3. Đây thực sự là một chiến dịch trên không phức tạp, quy mô lớn và đòi hỏi độ chính xác cực cao, là một bài kiểm tra gắt gao đối với năng lực hậu cần của không quân Hoàng gia Anh. Nửa đêm ngày 30 tháng 4 năm 1982, 2 chiếc máy bay ném bom Vulcan và 11 chiếc máy bay tiếp dầu Victor cất cánh từ đảo Ascension.
Nhưng vừa xuất phát chưa được bao lâu, chiếc Vulcan dẫn đầu đã gặp sự cố kỹ thuật, khoang lái không thể điều áp nên đành phải quay đầu. Chiếc Vulcan còn lại, vốn là máy bay dự bị, đã tiếp quản nhiệm vụ. Trong 8 giờ tiếp theo, đội bay đã thực hiện tổng cộng 11 lần tiếp nhiên liệu trên không. Sáng ngày 1 tháng 5, chiếc Vulcan thuận lợi đến được sân bay trên đảo Falkland. Từ trên cao, nó thả xuống 21 quả bom loại 450 kg. Trong đó, một quả đã phát nổ, tạo thành hố bom ngay trên đường băng. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, chiếc Vulcan quay trở về an toàn. Đợt không kích này có hành trình dài gần 12.200 km, bay khứ hồi mất 16 tiếng đồng hồ, là nhiệm vụ ném bom có tầm bay xa nhất trong lịch sử vào thời điểm đó. Chiến dịch Black Buck 1. Tuy nhiên, chiến dịch này lại gây ra tranh cãi không nhỏ trong nội bộ quân đội Anh. Điểm tranh cãi chính nằm ở việc hiệu quả ném bom quá nhỏ bé. Trong số 21 quả bom, chỉ có một quả trúng đường băng. Hơn nữa, sau khi bị ném bom, đường băng vẫn có thể sử dụng được. Các máy bay vận tải C-130 của không quân Argentina vẫn tiếp tục vận chuyển hàng tiếp tế lên đảo. Phải biết rằng, để hoàn thành một nhiệm vụ ném bom như thế, quân Anh phải huy động lượng tài nguyên khổng lồ và chấp nhận rủi ro không nhỏ. So sánh lại, thì chiến quả đạt được tỏ ra quá mức khiêm tốn. Tất nhiên, không thể bỏ qua ý nghĩa biểu tượng to lớn của chiến dịch này. Nó giống như một màn khoe cơ bắp của quân Anh nhằm phô trương sức mạnh với người Argentina. Suy cho cùng, nếu họ có thể ném bom đến đảo Falkland, thì lục địa Argentina cũng nằm trong tầm oanh tạc. Trước tình hình này, người Argentina buộc phải điều chuyển một phần máy bay phản lực về các sân bay phía Bắc để bảo vệ thủ đô Buenos Aires. Họa vô đơn chí, một ngày sau, tuần dương hạm General Belgrano của Argentina bị tàu ngầm Anh đánh chìm. Sau thất bại này, Hải quân Argentina đã rút toàn bộ hạm đội tàu mặt nước về, bao gồm cả tàu sân may, chỉ để lại một tàu ngầm hoạt động. Và trong suốt thời gian còn lại của cuộc chiến Falkland, tàu sân bay của họ nằm im lặng trong cảng, không hề ra khơi. Sau khi từ bỏ việc sử dụng tàu sân bay, phạm vi kiểm soát bầu trời của Argentina bị thu hẹp đáng kể, chỉ có thể dựa vào các sân bay trong đất liền để hỗ trợ trên không. Nhưng quân Anh không chỉ hài lòng với điều đó, họ còn muốn nắm rõ mọi động tĩnh của không quân Argentina. Tại trụ sở của lực lượng đặc nhiệm Anh nằm trong hầm ngầm ở Northwood, một số sĩ quan cao cấp đang lên kế hoạch cho một chiến dịch tuyệt mật. Nội dung của chiến dịch là thiết lập một mạng lưới cảnh báo sớm hoàn chỉnh cho lực lượng đặc nhiệm. Trung tá không quân Sidney Edwards đã nhận lấy trọng trách này. Chưa bao giờ trong đời tôi lại thấy nhiều sĩ quan cao cấp tập trung ở cùng một chỗ đến như vậy. Và rồi, Ken hay nói, Edwards, anh sẽ đi Chile. Đó là lần đầu tiên tôi nghe tin mình sẽ tới Chile. Và nói một cách nhẹ nhàng thì tôi đã khá là sửng sốt. Vào thời điểm này, Chile và Argentina đang tranh chấp quyết liệt sứt đầu mẻ trán về chủ quyền eo biển Beagle. Chiến tranh suýt chút nữa đã nổ ra. Do đó, nếu phải nói quốc gia nào ở Nam Mỹ mong muốn Argentina thất trận nhất, thì đó chắc chắn là Chile. Trong tình hình đó, Edwards đã đến Chile để tìm kiếm sự giúp đỡ. Tổng thống Chile Pinochet cũng rất hợp tác. Ông đã cử tư lệnh không quân Chile, tướng Matte, phụ trách nhiệm vụ này. Sau khi hai bên nghiên cứu, họ phát hiện ra rằng trạm radar tại Punta Arenas ở miền Nam Chile có thể bao quát rất tốt các sân bay phía nam của Argentina. Chỉ cần máy bay Argentina cất cánh, trạm radar này sẽ phát hiện được ngay. Vì vậy, để truyền tin tình báo nhanh nhất có thể, một tổ đội SAS trang bị điện thoại vệ tinh đã được bí mật đưa vào trạm radar này. Một khi radar phát hiện động thái của máy bay Argentina, họ sẽ lập tức báo cáo cho lực lượng đặc nhiệm, cung cấp thông tin cảnh báo sớm để hạm đội đề phòng các cuộc không kích. Ngoài ra, Chile còn đồng ý cho quân Anh triển khai máy bay trinh sát Nimrod tại lãnh thổ của họ. Điều này giúp người Anh không chỉ nắm rõ động thái của không quân Argentina, mà còn có thể nghe lén các chi tiết hành động của đối phương. Trong chiến tranh Falkland, sự giúp đỡ mà Chile cung cấp là không thể xem nhẹ. Cuộc không chiến đầu tiên của chiến tranh Falkland diễn ra vào chiều ngày 1 tháng 5 năm 1982. Phe đối đầu là các chiến đấu cơ Sea Harrier của Anh và Mirage 3 của Argentina. Sea Harrier là loại máy bay chiến đấu cất hạ cánh thẳng đứng tiên tiến nhất của Anh vào thời điểm đó.
Ưu điểm của nó là cự ly cất hạ cánh ngắn, triển khai linh hoạt. Nhược điểm là tầm bay hạn chế và tốc độ không đủ nhanh. Về độ cơ động, chắc chắn nó không thể sánh được với các chiến đấu cơ Mirage của Argentina. Nhưng Sea Harrier lại có một pháp bảo để giành chiến thắng, đó chính là tên lửa không đối không Sidewinder đến từ Mỹ, phiên bản AIM-9L. Trước đó, tên lửa không đối không bắt buộc phải bắn từ ngay phía sau máy bay địch. Điều kiện khóa mục tiêu rất khắt khe, với phạm vi khóa chỉ khoảng 30 độ. Nhưng loại tên lửa Sidewinder hoàn toàn mới này đã thay đổi tất cả. Nó có thể phóng từ nhiều góc độ khác nhau như phía sau, bên hông hay bên dưới máy bay địch, khả năng bắn đón đầu trên mọi góc độ. Điều này chắc chắn đã mang lại cho quân Anh ưu thế cực lớn trong không chiến quần vòng, dogfight. Thêm vào đó, các phi công Anh quanh năm được huấn luyện không chiến đỉnh cao trong khối NATO. Họ đã tích lũy được lượng kinh nghiệm thực chiến khổng lồ. Đây cũng là điều mà phía Argentina không có được. Trong trận không chiến đầu tiên, các chiến đấu cơ Sea Harrier đã thắng lớn. Các phi công Anh đã bắn hạ một chiếc Dagger, một chiếc Canberra và một chiếc Mirage 3. Sau thất bại mở màn, không quân Argentina nhận ra rằng việc đối đầu trực diện với Sea Harrier là không thực tế, họ đánh không lại. Muốn đạt được chiến quả, họ bắt buộc phải phát huy tối đa ưu thế về số lượng máy bay. Vì vậy, không quân Argentina đã thay đổi chiến thuật. Họ không còn giao chiến trực diện với Sea Harrier nữa. Thay vào đó, Argentina dùng máy bay Mirage làm mồi nhử để dụ Sea Harrier tham chiến. Sau đó dùng các máy bay A4, Dagger và Super Etonda để ném bom hạm đội Anh. Ngày 4 tháng 5, tàu khu trục Sheffield của Anh bị không quân Argentina đánh chìm. Đây là một lời cảnh báo cực kỳ nghiêm trọng đối với người Anh. Nếu tên lửa Exocet, cá chuồn, đánh chìm được một tàu sân bay, thì về cơ bản, quân Anh coi như phải cuốn gói khỏi cuộc chiến. Vì vậy, sau sự kiện này, các tàu sân bay của Anh phần lớn thời gian đều phải duy trì vị trí ở phía đông bắc quần đảo Falkland, tránh xa phạm vi tác chiến của những chiếc Super Etanda. Tuy nhiên, việc neo động xa chiến trường lại làm tăng quãng đường bay di chuyển của các chiến đấu cơ Sea Harrier, đồng thời làm giảm đáng kể thời gian chúng có thể lưu lại tuần tra trên bầu trời đảo Falkland. Chính điều này đã tạo sơ hở để không quân Argentina len lỏi vào các khoảng trống, thực hiện các cuộc tập kích bất ngờ vào lực lượng đổ bộ của Anh những lúc vắng mặt máy bay Sea Harrier. Ngày 21 tháng 5 năm 1982, quân Anh bắt đầu chiến dịch đổ bộ lên đảo Falkland. Để giảm thiểu tối đa các mối đe dọa từ trên không, họ chọn đổ bộ tại San Carlos ở phía đông đảo và đưa lữ đoàn đặc nhiệm số 3 Commando Brigade lên bờ. Khu vực này có nhiều đồi núi lân cận, địa hình phức tạp, giúp gây thêm khó khăn cho các cuộc không kích của Argentina. Chiến dịch đổ bộ bắt đầu từ đêm khuya, nhưng mãi đến rạng sáng, lượng lớn binh lính và vật tư vẫn còn đang lộ thiên trên vùng nước mở. Điều này chắc chắn đã trao cho người Argentina một cơ hội tấn công tuyệt vời. Trong vài ngày tiếp theo, đủ các loại máy bay của không quân Argentina tràn ngập vùng biển San Carlos. Mặc dù phi công của họ thiếu kinh nghiệm, rất ít người được huấn luyện bay thấp và càng ít người có khả năng tấn công tàu thuyền trên vùng biển mờ, nhưng lòng dũng cảm đã giúp họ trụ vững với nhiệm vụ này. Bay hàng giờ đồng hồ từ đất liền Argentina đến đảo Falkland, họ chỉ có vài cơ hội tấn công ít ỏi trước khi phải quay về. Các phi công Argentina vừa phải né tránh sự truy đuổi của máy bay Sea Harrier, vừa phải chịu đựng hỏa lực phòng không mãnh liệt của quân Anh. Họ thả bom giữa mưa bom bão đạn, gây thiệt hại nặng nề cho hạm đội Anh và đạt được chiến quả không nhỏ. Chỉ trong vòng 3 ngày, không quân Argentina đã đánh chìm tổng cộng 3 tàu chiến Anh và làm hư hại 8 chiếc khác. Điều này khiến khu vực xung quanh San Carlos được mệnh danh là hành lang bom đạn. Đối với người Anh, điều may mắn là đa số bom mà không quân Argentina thả xuống đều không phát nổ. Nguyên nhân là do việc cài đặt ngòi nổ của họ có vấn đề. Để có thể xuyên qua màn hỏa lực và hoàn thành việc thả bom, các phi công Argentina phải đột phá ở độ cao cực thấp. Điều này khiến nhiều máy bay chưa kịp lấy lại độ cao cần thiết trước khi thả, dẫn đến việc bom đâm vào tàu quá sớm khi ngòi nổ chưa kịp kích hoạt, cuối cùng biến thành bom câm, bom xịt. Theo thống kê, tổng cộng có 13 quả bom trúng đích nhưng không phát nổ. Nếu người Argentina cài đặt ngòi nổ chính xác, thiệt hại của tàu chiến Anh sẽ là điều khó mà tưởng tượng nổi. Cùng thời điểm đó, vào ngày 25 tháng 5, tàu vận tải Atlantic Conveyor của quân Anh đang di chuyển về hướng đảo Falkland. Đây là một con tàu được cải biến từ tàu container dân sự thành tàu vận tải quân sự. Trên tàu chở theo nhiều máy bay trực thăng cùng đủ loại vật tư phục vụ cho lực lượng đổ bộ. Không may là các chiến đấu cơ Super Etenda của Argentina đã phát hiện ra nó và phóng đi 2 quả tên lửa chống hạm Exocet.
Không được trang bị bất kỳ vũ khí tự vệ nào, tàu Atlantic Conveyor hoàn toàn bất lực. Nó bị trúng đạn thê thảm và cuối cùng bị đánh chìm. Đối với quyết định điều tàu Atlantic Conveyor đi vào khu vực chiến sự ngay giữa ban ngày, không ít người, binh lính, chuyên gia tỏ ra không thể hiểu nổi. Và rồi chúng tôi nghe tin Atlantic Conveyor đã bị trúng một, có lẽ là 2 quả Exocet. Vào thời điểm đó, chúng tôi đã nghĩ rằng việc đưa tàu Atlantic Conveyor vào trước khi trời tối ngày hôm đó là một tội ác, và thậm chí đến tận hôm nay tôi vẫn không biết ai đã đưa ra quyết định đó. 3 chiếc trực thăng Chinook, 6 chiếc trực thăng Wessex trên tàu cùng với vô số khẩu phần ăn, lều bạt và đạn dược đều đã cùng chìm xuống Đại Tây Dương. Việc mất đi số vật tư này đã gây ra rắc rối không nhỏ cho lực lượng đổ bộ của Anh. Trong các trận đánh trên bộ sau đó, do không còn trực thăng hỗ trợ, vận tải, rất nhiều binh lính buộc phải hành quân bộ băng qua đảo Falkland. Thời gian trôi đến ngày 8 tháng 6. Trong khoảng thời gian gián đoạn tuần tra của máy bay Sea Harrier, 2 tàu phụ trợ của Hải quân Hoàng gia đã bị không quân Argentina không kích. Bom đã đánh trúng mục tiêu một cách chính xác và gây ra hỏa hoạn lớn. Thời gian cấp bách, tàu sân bay Hermes gần đó lập tức cho cất cánh 2 chiếc Sea Harrier để thực hiện nhiệm vụ. Họ có trách nhiệm hỗ trợ các tàu chiến Anh đang bị cường kích A4 của Argentina tấn công. Khi 2 chiếc Sea Harrier đến nơi, khói đen và lửa lớn đã bao trùm thân tàu. Nhiệm vụ của họ là bảo vệ 2 con tàu này để phòng người Argentina quay lại kết liễu lần cuối. Sau khi lượn vòng khoảng 40 phút, đúng như dự đoán, 4 chiếc máy bay chiến đấu Argentina xuất hiện từ phía đông. Phi công Anh không hề do dự. Anh ta khóa mục tiêu vào máy bay địch bằng tên lửa và nhấn nút phóng. Tên lửa Sidewinder bay ra từ cánh trái, bắn hạ ngay một chiếc Skyhawk. Nhưng vẫn còn 3 chiếc. Chiếc Sea Harrier dẫn đầu lập tức quay đầu, nhanh chóng khóa mục tiêu và phóng quả tên lửa thứ 2. Một chiếc Skyhawk nữa rơi xuống. Nhưng lúc này, chiếc dẫn đầu đã hết đạn và đành phải bắt đầu bay lên cao, climb, đặt hy vọng vào chiếc máy bay bay kèm. Chiếc máy bay bay kèm cũng lập tức phóng tên lửa và bắn hạ chiếc Skyhawk thứ 3. Chiếc Skyhawk cuối cùng đã biến mất. Cất cánh chưa đầy 2 giờ, Sea Harrier đã bắn hạ 3 máy bay địch và quay trở lại tàu sân bay. Mặc dù Skyhawk của Argentina nhiều khả năng không mang theo vũ khí không đối không, nhưng đây cũng là một trận chiến chứng minh năng lực tốt nhất của Sea Harrier. Trong toàn bộ chiến tranh Falkland, Sea Harrier mang theo tên lửa không đối không Sidewinder do Mỹ cung cấp đã xuất kích 2.376 phi vụ, bắn hạ 21 chiếc máy bay chiến đấu các loại của Argentina, bao gồm cả Mirage, với thành tích không hề bị tổn thất chiếc nào, tạo lên một kỷ lục chưa từng có trong lịch sử không chiến. Mặc dù các tàu chiến của Anh liên tục hứng chịu những đòn tấn công, nhưng lực lượng đổ bộ lại không hề hấn gì. Nguyên nhân là do không quân Argentina đã đặt mục tiêu chính là các tàu chiến, chứ không phải các tàu đổ bộ lưỡng cư. Điều này giúp quân Anh dễ dàng hoàn thành nhiệm vụ đổ bộ lưỡng cư khó khăn nhất và đứng vững trên mặt đất Falkland. Sau khi đưa lực lượng đổ bộ lên đảo thành công, chiến tranh Falkland sẽ bước vào trận chiến cuối cùng. Cho dù các trận hải chiến và không chiến diễn ra có kịch tính đến đâu, thì để giành lại được đảo Falkland, cuối cùng vẫn phải dựa vào lục quân để hoàn thành trận chiến cuối cùng này. Nếu video đạt 20.000 lượt thích, chúng ta sẽ bắt tay vào thực hiện ngay lập tức. Hẹn gặp lại các bạn ở phần tiếp theo, Chiến tranh Falkland, phần chiến đấu trên bộ.